Hello mọi người, welcome mọi người đến với channel của mình là Nhi. Mọi người không thể đoán được là mình đang ở đâu luôn, dù mình đứng ở một cái view rất là đẹp đúng không? Nhưng mà sự thật là mình đang đứng ở trên mái tôn. Ok thì trong video lần này mình vẫn sẽ làm những cái món đồ thủ công từ dừa và lấy cảm hứng từ một câu chuyện, một kỳ tích có thật về một người nông dân Nhật Bản tên là Kimura. Kimura. Thì cha mình từng nói là có hai kiểu người dễ tạo nên kỳ tích nhất. Một là người đại ngốc và hai là người điên. Nếu như bạn từng đọc qua tác phẩm Quả Táo Thần Kỳ của Kimura, hoặc là bạn đã xem phóng sự về Kimura, thì bạn sẽ thấy rằng là Kimura có đủ cả hai yếu tố trên. Đó là những gì mình cảm nhận được qua lời kể của tác giả. Kimura là một người nông dân nhỏ bé, bình thường, giản dị, và ông ấy cười rất nhiều. Kể cả là khi con đường của Kimura đi thật sự không hề suôn sẻ, và những điều mà Kimura trải qua thì không phải ai cũng có thể trải qua được, nhưng mà ông ấy vẫn luôn cười. Mình rất là thích nụ cười của Kimura. Và Kimura có một câu nói, đó là hãy điên với một thứ đi, hãy điên với một thứ, đến lúc nào đó bạn sẽ tìm được câu trả lời. Và gần 10 năm sau, Kimura tạo ra kỳ tích khiến cả nước Nhật Bản và cả thế giới phải chấn động và xúc động về cái câu chuyện của Kimura. Thì giấc mơ của Kimura đơn giản, đó là ông muốn trồng táo mà không cần dùng đến thuốc bảo vệ thực vật, bởi vì vợ của ông bị dị ứng với thuốc bảo vệ thực vật. Tuy nhiên là trong mắt của những người nông dân trồng táo ở Nhật Bản, và kể cả là chuyên gia về nông nghiệp, thì cái điều mà Kimura đang làm đó là một cái điều phi thực tế. Bởi vì như một điều tất nhiên ai cũng biết, đó là cây táo nó rất dễ bị bệnh và rất dễ bị sâu bọ xâm hại. Thì khi mà Kimura tình cờ đọc được một cái quyển sách, đó là phương pháp làm nông nghiệp tự nhiên, thì ông ấy đã bắt tay vào những cái thử nghiệm đầu tiên và kéo dài suốt 6 năm trời. Và trong 6 năm đó thì người ta luôn gọi Kimura là người ngốc nhất Nhật Bản. Có rất nhiều người nói Kimura đang làm chuyện hoang tưởng, và những cái thất bại của Kimura khiến cho gia tài của ông bị hao hụt rất nhiều. Nói chung đó giống như là một cái giai đoạn tăm tối của nhà Kimura, khi mà ông không dùng thuốc trừ sâu, thì cái điều đó nó khiến cho gia đình của ông và ông gần như là đi vào ngõ cụt. Thì khi mà áp lực lên tới cùng cực gia tài kiệt quệ và không có một cây táo nào của Kimura cho ra trái hết, thì Kimura đã nghĩ đến việc tự tử. Nhưng ông biết không, Kimura đã tìm thấy cho mình một tia hy vọng, và ông không tự tử nữa. Ông trở về và bắt đầu sắn tay vào cải tạo đất. Thì cái khu vườn của Kimura, bạn có thể đọc trên sách, nó rất thú vị. Nó giống như là một cái hệ sinh thái đa dạng vậy đó. Khác với những người nông dân khác, Kimura không hề tìm cách tận diệt những cái loài sâu bọ và côn trùng. Trong cuốn sách Quả Táo Thần Kỳ của Kimura, tác giả từng miêu tả là trên mảnh vườn tùm cỏ dại của Kimura, nhiều sâu bọ vẫn sống, ếch đẻ trứng và chim hót líu lo. Đó là một nơi vô cùng dễ chịu, và tôi nghĩ chắc những cây táo cũng cảm thấy như vậy. Và sau tất cả những cố gắng thì phép màu đã đến. Những cây táo rốt cuộc đã đền ơn cho Kimura. Đó là vào một mùa xuân, toàn bộ khu vườn của ông nở đầy hoa táo. Và bạn biết không, phép màu nó chưa dừng lại ở đó. Bởi vì những quả táo của Kimura thật sự khác biệt, rất khác biệt với những quả táo khác. Đó là quả táo của Kimura sau khi cắt làm đôi, để suốt 2 năm mà vẫn không bị hỏng. Kể cả là những quả táo cháy nắng, thì khi mà người ta cắn vào, họ vẫn cảm nhận được cái sự giòn ngọt và săn chắc của trái táo. Và người ta nói nó có cái mùi thơm như kẹo vậy á. Đó là cái quả táo thần kỳ của Kimura, những quả táo tràn đầy sinh mệnh. Thì trong số những người ngưỡng mộ Kimura thì có một cái cuộc gọi của một cái chàng trai trẻ đang có ý định tự tử. Cậu ấy nói cho Kimura biết rằng sau khi mà xem TV và nghe được câu chuyện của Kimura, thì cậu ấy không muốn tự tử nữa, và cái sức sống nó lại sôi sục. Bởi vì khi so sánh với những cái thất bại của Kimura đã phải trải qua, thì những cái điều mà cậu ấy trăn trở nó rất là nhỏ. Nó nhỏ đến mức không đáng để trăn trở. Và bạn biết Kimura nói thế nào không?
Mình sẽ trích từ trong sách về câu nói của Kimura nha. Kimura nói rằng trở thành một kẻ ngốc cũng chẳng sao đâu. Trở thành kẻ ngốc ấy, cứ thử làm thì sẽ biết. Không phải là việc đơn giản đâu. Thế nhưng đến mức định chết thì trước đó hãy thử làm kẻ ngốc xem sao đã. Là một người đi trước tôi chỉ biết một việc đó thôi. Cứ điên với một thứ, đến lúc nào đó chắc chắn sẽ tình cờ gặp được câu trả lời. Ok, đó là những gì mà mình muốn nói. Và món đồ thủ công này thì mình lấy cảm hứng từ một cái đoạn trích trong sách Quả táo thần kỳ của Kimura. Thì đó là cái thời điểm khi mà Kimura vẫn chưa nhìn thấy bất kỳ thành quả nào cả, và người ta vẫn cứ gọi ông là người đàn ông ngốc nhất Nhật Bản. Thì đó là vào một ngày mùa hè, dưới gốc cây táo xơ xác của mình thì Kimura đang gối đầu lên tay và nằm ngủ. Nhưng sự thật là ông không phải ngủ. Bạn biết không, lúc đó là Kimura đang chăm chú quan sát sự chuyển động của một con sâu đo. Và những cái lời nói tiêu cực từ bên ngoài thì nó không thể nào lọt vào mắt hoặc vào tai của Kimura. Ông nhìn cách con sâu đo to tướng nó đang chuyển động chậm chạp. Ông để ý sở thích riêng của con sâu đo khi mà nó chọn những cái lá cây lý tưởng để ăn. Rồi ông quan sát cách nó phòng vệ khi nhìn thấy những con chim đang săn mồi. Và kể cả là khi con sâu á, nó bị rớt bợp xuống dưới ngực của ông, thì ông vẫn dùng cái ngón tay để mà đặt nó lại trên lá. Và ông nói với nó rằng mày ăn chưa được nhiều lá lắm đâu. Ở một cái góc vườn á, thì ông còn dựng cả một cái tờ giấy bìa, đó là cảnh cáo tới bọn sâu nếu tụi bay tiếp tục phá hoại vườn, ta sẽ sử dụng thuốc trừ sâu mạnh đấy. Và tác giả viết sách cũng từng cảm thán với hành động của Kimura rằng nghĩ kiểu gì cũng thấy thật không bình thường. Có lẽ vì vậy mà Kimura và những quả táo của ông mới làm chấn động cả Nhật Bản và cả thế giới. Kimura luôn nói rằng có lẽ là vì thấy ông ngốc quá nên những cây táo nó cũng bị sốc mà cho ra quả. Nhưng mình lại cảm thấy là do tình yêu thương vô điều kiện của Kimura dành cho những cây táo của ông. Kimura nói rằng dù năm nay hay năm sau những cây táo không ra quả thì cũng không phải là lỗi của chúng. Chỉ cần những cây táo không chết thì Kimura sẽ dùng hết sức mình để bảo vệ chúng an toàn lớn lên. Bạn biết không, trong một thế giới mà ai cũng lựa chọn nông dược để mang đến năng suất cho mình, thì Kimura lại tự tay bắt sâu cho những cây táo. Và ông không hề thúc ép những cây táo xơ xác của mình phải ra quả. Kimura thật sự xem những cây táo của mình giống như những sinh mệnh. Ông dành cho chúng tất cả sự bao dung và tình yêu thương vô điều kiện. Và bạn thấy đây là sợi dây chuyền thủ công của mình. Dưới gốc cây táo xơ xác thì Kimura đang nằm quan sát mỗi con sâu đo. Toàn bộ tinh thần của Kimura đều truyền cho những gốc táo của ông. Và bạn biết không, những cây táo của Kimura có lực sống vô cùng mạnh mẽ. Và đến những quả táo cũng tràn đầy sinh mệnh. Thông điệp những món đồ thủ công hôm nay, mình hy vọng mọi người sẽ thật kiên nhẫn và kiên trì để bước trên hành trình mà mình được thôi thúc. Khi trái tim và những dấu hiệu hướng bạn đến một điều gì đó thì có thể đó là điều bạn thuộc về, đó là giấc mơ của bạn, đó là cái điều sẽ khiến bạn hạnh phúc, khiến bạn vui vẻ. Nhưng bạn vẫn tận hưởng trọn vẹn từng phút giây trên cái chặng đường của mình. Vậy nên hãy đến với nó với tất cả tình yêu thương, sự tử tế và sự kiên nhẫn của bạn. Đừng phán xét, đừng hối thúc nó. Hãy thử làm kẻ ngốc đi, hãy điên với một thứ, đến một lúc nào đó bạn sẽ tìm được câu trả lời. Và cái niềm hạnh phúc của bạn không phải là khi thời điểm đó đến, mà là bạn hạnh phúc kể cả khi bạn chưa nhìn thấy kết quả nào rõ ràng. Thì hãy kiên trì, hãy cống hiến và làm tất cả những gì tốt nhất trong khả năng của bạn. Và hãy cười thật nhiều, thời điểm đó nhất định sẽ đến. Ok, cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Bye bye.